Hello anh em, như đã hứa, hôm nay Maximon mang đến cho anh em câu chuyện về một thế giới đã trở thành tuổi thơ của rất nhiều anh em 8x 9x. Đó là thế giới của World of Warcraft, một tựa game huyền thoại đã góp phần làm nên thương hiệu của Blizzard ngày hôm nay. Nhưng trước khi đến với câu chuyện của những cái tên quen thuộc như Illidan hay Arthas trong Warcraft 3, thì hãy cùng Maximon tìm hiểu những gì đã xảy ra trong giai đoạn Warcraft 1 và 2 trước nhé. Thế giới chính của World of Warcraft có tên là Azeroth. Bên trong nó là một linh hồn Titan đang say ngủ. Trên thực tế, đã có nhiều Titan thức tỉnh và đang đi tìm đồng loại của họ với hy vọng rằng có thể đánh thức hay bảo vệ những linh hồn đang ngủ say ấy. Cùng với nhau, họ được gọi là hội Pantheon. Có một thế lực khác không muốn điều này xảy ra, đó là các Void Lord. Tuy nhiên, các Void Lord không thể đích thân ra tay và sử dụng những sinh vật với hình dạng gớm ghiếc, được gọi là các Oggoth. Lũ Oggoth này sẽ được thả lên bề mặt của các hành tinh được cho là có linh hồn Titan đang say ngủ và tiến hành tha hóa linh hồn đó. The boy king serves at the master's table. 3 lives will he offer you. Đến một ngày, một Titan trong hội Pantheon là Sargeras đã chứng kiến cảnh tượng một hành tinh bị các Oggoth tha hóa bằng những cái xúc tu nham nhở ăn sâu vào lõi hành tinh. Ngay lập tức, ông rút kiếm chặt hành tinh ấy ra làm đôi. Ông cho rằng chỉ có cách diệt tận gốc như thế này mới ngăn chặn được thảm họa. Nhưng hội Pantheon lại không đồng tình với cách làm cực đoan và bạo lực này. Họ cho rằng vẫn còn cách khác. Bất đồng về quan điểm, Sargeras bỏ đi và xây dựng một đội quân bằng đám demon ông đã bắt được trong các cuộc viễn chinh của mình, hiện đang bị giam cầm tại Madum, và thành lập nên quân đoàn rực lửa Burning Legion. Nhưng một đội quân thì cần phải có những người thông minh làm chỉ huy. Swear loyalty to me. Pledge the hearts of your people to my cause. I will transform you, granting you knowledge beyond imagining and might beyond measure. Together we will become legion and defeat the hungering void that would consume us all. It is little enough to ask for what he offers us. Such power, and he speaks the truth. I had hoped the others would sense the darkness behind Sargeras' words, but they were blinded by their vanity, their hunger for power. The Atamal crystal soon showed me the horrible truth of what would come to pass if we accepted the Titan's offer. We would be transformed not into wise leaders, but into hateful monsters. Cho nên ông tìm đến tộc Ereda ở hành tinh Argus và biết 2 trong 3 người đứng đầu tộc này là Kil'jaeden và Kimon thành đại tướng dưới trướng của mình. Người còn lại là đại tiên tri vũ trụ Velen, quyết không theo Sargeras nên đã quyết định dẫn một nhóm người Ereda lên tàu bay để bỏ trốn. Talgath is turned against us. No. It cannot end like this. Take the others and go, Prophet. We will buy you time. Hatun! You do not have to do this! Please, keep my family safe. Kore! Help us! I will hunt you across the stars, traitor! Even if it takes 1,000 years! Nhưng thật không may là trong lúc đang chạy trốn sự truy đuổi của 2 ông bạn già giữa không gian thì tàu của họ bị trục chặt và đâm xuống một hành tinh. Họ đặt tên như thế này là Draenor và tự gọi mình là Draenei, có nghĩa là những người lưu vong.
Hành tinh Reno này có nhiều chủng tộc sinh sống, và nổi bật nhất là loài ọt, một chủng tộc vai u thịt bắp. Họ có tính cách khá hoang dã và sống theo từng bộ tộc. Tuy nhiên, cả hai loài ọt và Renai sống tách biệt và không xâm phạm lẫn nhau. Nhưng nhiều năm sau đó, dưới sự lãnh đạo của đại tiên tri Ner'zhul, hòa bình mong manh ấy đã bị phá vỡ. Ner'zhul triệu tập cuộc họp giữa các tộc trưởng. Ông kể về lời tiên tri mong nhận được từ Runcan, người tình quá cố của ông. Nhưng lúc này ông không biết là Kil'jaeden giả trang, cảnh báo về tương lai và về những vấn đề đáng lo ngại của tộc ọt. Ngoài các chiến binh, tộc ọt còn có các shaman, những thầy pháp có thể lắng nghe và sử dụng các nguyên tố tự nhiên như đất, lửa, nước. Nhưng gần đây các nguyên tố trở nên bất ổn, và Ner'zhul nói rằng người Renai phải chịu trách nhiệm cho việc này, cũng như về sự bùng nổ dịch đậu đỏ đang hành hạ cả tộc. Ông nói rằng dù các Renai muốn tiêu diệt tất cả loài ọt, nhưng họ vẫn còn có hy vọng để ngăn chặn sự diệt vong này. Nếu các bộ tộc chịu gạt bỏ mọi sự khác biệt và liên kết với nhau, họ sẽ có thể tiêu diệt người Renai một lần và mãi mãi. Từ đó, The Horde, đại tộc được thành lập bằng sự liên minh giữa các bộ tộc ọt. Rồi họ bắt đầu tấn công người Renai. Nhưng trong giai đoạn đầu của cuộc chiến, Ner'zhul dần bị soán ngôi bởi tên học trò cũ Gul'dan. Khi Gul'dan, dưới sự dẫn dắt của Kil'jaeden, đã huấn luyện các Shaman sử dụng ma thuật Fel, một loại ma thuật mới trong lúc các nguyên tố không nghe lời họ, thì Ner'zhul đã đi tới Osugun, ngọn núi thiên nơi linh hồn tổ tiên của loài ọt yên nghỉ. Ông kêu gọi các tổ tiên đến. Sức mạnh ý chí của ông mạnh tới nỗi phá xuyên qua được lớp màn trắng vô hình mà Kil'jaeden đã đặt quanh ngọn núi linh thiêng. Một cơn bão giọng nói trong hư vô rào rú cho tâm trí vị Shaman. Trong số đó có cả người bạn tình của ông, Runcan. Đây không phải là Kil'jaeden cải trang, mà Runcan thật sự. Linh hồn bà đã biết rằng Ner'zhul đã bị lợi dụng. Người Renai không phải là kẻ thù, mà kẻ đó chính là Kil'jaeden. Gã không hề định cứu loài ọt. Mục tiêu của gã là tha hóa họ. Với sự trợ giúp của Gul'dan, Kil'jaeden đã ép Ner'zhul lập nên đại tộc và gây chiến với những người Renai hiền lành vô tội. Một số ọt sau khi tu luyện thành công ma thuật Fel đã trở thành warlock. The Orc warlocks practiced a twisted magic that corrupted the land and nearly destroyed us Do all. not do this, Gul'dan. Bear witness to the undeniable power of our Dark Master. He will destroy us all. Và việc sử dụng ma thuật Fel của chúng đã phá hoại hệ sinh thái của Raynor. Những cánh rừng chết đi, sông suối khô cạn và ô nhiễm thứ năng lượng Fel xanh lè kia. Nhiều năm trời, những nguồn năng lượng này đã triệt phá sức mạnh của các nguyên tố và khiến chúng rối loạn. Một ngày kia, Gul'dan tập hợp các tộc trưởng, đưa ra một vũng nước chứa đầy thứ máu đang cháy âm ỉ của Mannoroth, một Pit-Lord, một tên tướng quỷ được Kil'jaeden gửi đến. Hắn không tiết lộ về nguồn gốc thực sự của nó. Gul'dan chỉ nói rằng thứ chất lỏng màu lục này là một món quà từ những đấng nhân từ để dạy cho loài ọt ma thuật Fel. Giờ đây, chính những ân nhân đó muốn ban cho các bộ tộc một thứ khác. Bằng cách uống nước trong vũng, loài ọt sẽ được ban cho sức mạnh giống với các vị thần. Thứ nước ấy khiến làn da của các ọt từ màu của đất như đỏ, nâu và xám chuyển thành màu xanh. Còn bản tính hoang dã của họ trở thành cuồng chiến và khát máu. Nổi bật nhất trong đó là tộc trưởng Ramas Hellscream của tộc Warsong. Riêng chỉ có tộc trưởng Durotan và bộ tộc Frostwolf của ông, còn ông bạn thân Orgrim Doomhammer của bộ tộc Blackrock đã từ chối uống máu quỷ. Hành động thách thức này khiến Gul'dan điên tiết. Với sức mạnh từ máu quỷ, các cuộc chiến diễn ra tàn khốc hơn và dần trở nên một chiều, với tổn thất thuộc về Renai. Khi người Renai gần bị tuyệt diệt, thì có một lúc hành tinh dần chết đi, không còn đủ thức ăn cho đại tộc hiếu chiến nữa. Gul'dan được Kil'jaeden hứa hẹn về một thế giới mới tốt đẹp hơn, đó chính là Azeroth. Lúc này Sargeras đã tha hóa một vỏ bọc cho gã tại Azeroth, một cá thể siêu phàm mà gã có thể sử dụng để mở đường cho cuộc xâm lược của đại tộc lên thế giới đó. Nói về quá trình này, phải bắt đầu từ Aegwynn, một Guardian của hội đồng phép thuật Tirisfal, một tổ chức được thành lập bởi các pháp sư loài người và loài 2F. Các thành viên trong tổ chức chọn ra một người và truyền lại tất cả sức mạnh cho người đó, để trở thành một pháp sư cực mạnh mà danh hiệu là Guardian, người bảo hộ cho Azeroth. Một lần, Aegwynn chạm trán với phân thân của Sargeras. Bà đã hạ gục và giam hắn xuống thành phố cổ đại dưới lòng biển. Nhưng Aegwynn không hề biết là khi bà đánh bại Sargeras, linh hồn của gã Titan đã xâm nhập vào trong cơ thể bà.
Rồi Egwene có một người con trai với pháp sư Nealas Aran và truyền lại tất cả quyền năng cho con trai mình là Medivh, để đứa bé khi lớn lên sẽ trở thành Guardian kế nhiệm bà. Nhưng linh hồn của Sargeras đã ẩn náu trong cơ thể bà bấy lâu, giờ đã chuyển sang Medivh. Bị sự khống chế của Sargeras để hỗ trợ cho quân địch, Medivh đã mở cánh cổng bóng tối kết nối Azeroth với Draenor, mở đường cho The Horde tràn sang Azeroth. Aid champions. Now, Gul'dan's horde will sweep across this world like a locust swarm. And all my designs, all my carefully laid plans will at last fall into place. Khi còn trẻ và chưa bị điều khiển, Medivh có hai người bạn thân là đại tướng Anduin Lothar và vua Lenrine của thành Stormwind. Khi cánh cổng bóng tối được mở, quân Orc tràn sang Azeroth với sức mạnh cùng với tầm vóc vượt trội so với loài người. Chúng đã tàn phá các làng mạc và tiến gần tới Stormwind. Anduin Lothar chỉ huy quân đội kháng chiến để chống lại quân Horde, nhưng cũng chỉ được một thời gian thì nghe tin vua Len bị ám sát. Quân đội Stormwind thua trận. Lothar và dẫn người dân Stormwind và hoàng tử Varian đi thuyền vượt biển lên Lordaeron lánh nạn, cầu cứu sự giúp đỡ của các vương quốc còn lại. Tại Lordaeron, vua Terenas Menethil đệ nhị, cha của Arthas, đã triệu tập cuộc họp giữa vua của các vương quốc loài người, bao gồm Lordaeron, Tararan, Anterac, Kultiras, Stromgarde, Gilnis và Stormwind, thành lập phe liên minh chống lại The Horde. Từ đó, The Alliance ra đời. Anduin Lothar được chọn làm thủ lĩnh tối cao của liên minh. Quân liên minh nghĩ rằng họ cần nhiều sức mạnh hơn hiện giờ để chống lại quân Horde. Vì thế, bộ tứ Paladin đầu tiên bao gồm Udyr, Darrohan, Tyrion Forring và Turalion với sức mạnh thần thánh của ánh sáng đã gia nhập và trở thành tướng lĩnh của liên minh. Nhận thấy mối nguy hiểm từ quân Horde khi đã tấn công nơi ở của họ, tộc 2F của Quel'Thalas cũng đã quyết định tình nguyện tham gia liên minh. Chỉ huy của nhóm quân tình nguyện đó là Alleria Windrunner, người đã mất đi em trai khi quân Horde tấn công Silvermoon. Một thời gian sau đó, tộc người lùn Wildhammer của Aery Pig cũng gia nhập lực lượng và sức mạnh của phe liên minh tăng lên rõ rệt. Nhiều trận chiến thảm khốc đã nổ ra với thương vong là không thể kể xiết. Quân Horde sau đó được sự giúp đỡ từ tên vua ván bội của thành Anterac, Aiden Perenon, nên dễ dàng tiến sát Lordaeron. Nhưng có một diễn biến bất ngờ là ở hậu phương. Gul'dan bắt đầu phản bội bằng việc dẫn một nhóm người đi tìm hầm mộ Sargeras để tăng sức mạnh cho hắn. Nhưng xui là hắn bỏ mạng luôn ở đó. Thống lĩnh đại tộc lúc này là Orim Doomhammer nghe được tin và phải rút quân lui về Blackrock. Nhưng quân đội của liên minh đã đuổi kịp, và tại căn cứ Blackrock của The Horde, cả hai bên đã có trận chiến lớn chưa từng thấy. Dù có lợi thế về số lượng và công nghệ quân sự, nhưng trước độ châu chó và khát máu của quân Orc, cộng thêm lợi thế sân nhà, khiến cho quân đội liên minh bị áp đảo. Lothar đã đấu tay đôi với Doomhammer. Cả hai đều thể hiện được vì sao mình được chọn làm thủ lĩnh. Nhưng với sức mạnh của loài Orc, sự uy mãnh của cây búa Doomhammer từ Orgrim cũng như tuổi già đã làm cho Lothar không nhanh nhẹn như trước. Orgrim nhanh chóng tận dụng cơ hội đập gãy thanh kiếm của Lothar và tung đòn chí mạng vào đầu ông. Kiếm gãy tướng vong, nhưng phó chỉ huy của Lothar là Turalion không từ bỏ. Anh nhặt cây kiếm gãy của vị tướng già lên và tỏa ra ánh sáng rực rỡ của một Paladin hùng mạnh. Ánh sáng lan rộng khắp chiến trường khiến quân Horde run sợ, và cán cân của trận chiến bắt đầu đổi chiều. Quân đội liên minh phản công và giành phần thắng, bắt sống chỉ huy của quân Horde và tiếp tục đuổi chúng về cánh cổng bóng tối và phá hủy nó. The Orcish hordes lay vanquished as the triumphant armies of the Alliance stood vigil over the evil gateway that had brought the Orcs into Azeroth. Calling upon the arcane powers of the Archwizard Khadgar, the fury of the earth and skies were unleashed upon the Dark Portal to destroy it once and for all.
glow fell across the black morass, for though the portal was destroyed, the rift that joined these worlds at war yet remained. 2 năm sau, quân Horde tiếp tục mở cánh cổng khác lần thứ hai từ Draenor sang Azeroth trên tàn tích của cánh cổng cũ. Lần này, quân liên minh với sự dẫn đầu của nhóm những đứa con của Lothar gồm Tyralion, Alleria Windrunner, Danas Choben, Kunin Wildhammer và Khagra, học trò của Medivh, đã chủ động tấn công sang Draenor. Quân đội liên minh đã thành công khi ngăn chặn được cuộc tấn công thứ hai này. Vì không thể đợi quay về Azeroth rồi mới đóng cánh cổng được, do nhiều tên Orc đang cố chạy qua cánh cổng, Khagra đành phải dùng cuốn sách của Medivh và hộp sọ của Gul'dan để đóng cánh cổng từ phía Draenor. Những nhân vật bị kẹt lại ở Draenor cho đến khi thế giới này bị vỡ ra trở thành Outland, thì mãi đến sự kiện mở cổng lần 3 xảy ra trong bản mở rộng Burning Crusade của World of Warcraft thì chúng ta mới có thể gặp lại vài người trong số họ. Vậy giờ có lẽ anh em cũng đã nắm được tình hình những gì diễn ra và nguyên do một số sự kiện chính trong Warcraft 3 rồi nhỉ? Nếu có gì thắc mắc, anh em có việc comment nhé. Đừng quên like và subscribe cho Maximon để thấy video thú vị nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.